đa số của chị. Hả? Chùa có đa số. Lắm lắm. Yên mà bố. Tao con vẫn đi kiếm chúng mày tao lăn. Thương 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 gì? Cười cái gì? Chúng mày yên nào để ta làm việc, chúng mày cứ nói vào đầu tôi nhá. Cười đi, cười đi, thể dục cười. Đi vô. Đi vô. Thôi khóc, cười ta đang cười bà khóc. Cười gà, gà cười. Ôi bà mẹ mày, gà, mày ói tao đánh mày chết rồi. Bây giờ cười thể dục cười chứ. Gà cười. Cười. Ôi giời. Cười nào gà ơi. Cười, đừng khóc. Cười. Cười không khóc, khóc buồn lắm. Nào cười rồi. Bố tay. Cười. Cười. Bạn này. Ôi bà mẹ. Cười cho chuột đây, cười, chuột cười. Nói với mẹ kìa. Béo quần đâu. Béo cười béo. Béo. Chú mày cứ nó trực trực nha. Béo ơi. Ừ. Đen cười mẹ đen. Cười. Cười như nào. Hả? Cười đen đen cười đó này. Béo ơi. Béo. Béo ơi. Cười vậy không? Không cười đúng không? Béo cười béo. Bé ơi. Béo. Béo ơi. Béo. Cười đi cười. Cười cười. Ây ôi mấy bà mấy ông bà. Nào cười nào cười nào. Cười nào cười nào. Cười nào. Cười nào cười cười. Nào cười nào cười nào. Thôi đừng khóc. Ai đừng khóc. Nước nó bị ba lúc lên bờ nó vô cánh cho khô. Một con vịt xẻ ra hai cái nó kêu rằng quắc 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 gặp mồ nó bị bò lúc lên bờ nó cánh cho khô. Bà gà ra đấy gà đấy gà đấy xem bọn nó ôm nhau sao nó ôm nhau. Đây xem nó ôm nhau. Béo ôm. Béo à. Béo ơi, béo tấn công của nó ghê quá. Béo tấn công rồi. Pin. Pin. Cười, cười. Cười. Cười đi. Cười. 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 Ôm nhau, kéo nhau, kéo lên. Kéo em lên. Bế em lên, gà bế em đi. Cười đâu. Hoa Hồng không cười mẹ Hoa Hồng. Quả đây đánh nhau. Quả đây đánh nhau. Đánh nhau bốn đứa đánh nhau. Cắt thiệp, cắt thiệp, cắt thiệp. Ôi trời ơi, cọc đầu em, cọc đầu Hoa Hồng à. Đi vào lên đây, chùi góc đấy. Hoa Hồng ghê gớm quá. Này gì nè, gì nè. Gà. Gà, gà đang tỏ tình rồi gà. Gà. Xem không? Hoa Hồng. Ôi Hoa Hồng ạ. Xem đâu. Gà. Gà. Gà cho tụt quần. Bé ngoài Hà Nội là ai ra? Ok ok. Chào em. Béo ok ok. Béo. Béo tán gái à béo? Mẹ bọn này. Ok ok à, ok là ra là ra ok. Ra là ra là ra. Ra là ra là. Ok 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 ok. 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 À dê dê à ok ok ok. Em nghỉ nha. Hả? Em ngủ đây mai dậy sớm. Dậy giờ đi ngủ. Bác. Ôi sao hôn Pin. Pin ôm chồng quầy. Chết rồi, chúng mày chết rồi. Sao người Pin vớ vẩn quá Pin ơi. Quầy ơi đi lên đây quầy. Lên đây mẹ này. Cười. Cười. Vui vẻ nhỉ. Vui vẻ, vui vẻ, vui vẻ, vui vẻ. Vui vẻ, vui vẻ, vui vẻ. Vui vẻ, vui vẻ, vui vẻ. Không. Cười. Đánh nhau, đánh nhau, đánh nhau. Hai con này đánh nhau. Yêu quá, yêu quá, yêu quá. Béo ơi béo. Còi, lịch sự không lấy nhau. Đi ra đây, ra đây. Đi ra đây, ra đây, ra đây. Đi ra đây. Béo ơi. Béo, lịch sự không lấy nhau nha Béo. Xé rất mới, xé rất tăng bét vậy đó. Ôi sao rách trời, mới ra mới cho mà rách cái này. Chắc ra này mục rồi. Tao bún không bún nữa thì khóc là sao? Đó, đó, đó. Chơi lịch sự không lấy nhau nha các bạn ơi. Các bạn ơi, không lấy nhau nha. Xuống, nằm xuống. Xuống, nằm xuống. Nằm xuống. Lịch sự không đánh nhau nha. Chơi lịch sự. Chơi lịch sự. Văn minh lịch sự không đánh nhau. Lịch sự văn minh không lấy nhau. Lịch sự không đánh nhau. Béo, Đen ơi, chơi lịch sự nhá. Không đánh nhau nhá. cười con cười mẹ này. Cười với mẹ nè. Lịch sự không đánh nhau. Lịch sự không đánh nhau nha. Sao đè béo thế? Béo ơi. Béo sao à? Béo. Lịch sự béo lịch sự nha béo. Béo nhiều thịt quá toàn đẻ người ta không hả béo? Mẹ cái thằng chí phèo mà đè này ta chết bố. Không cho nó lấy kìa. Chưa đủ hả? Chết bối. Ôi rồi nó đè lên bụng bà con ơi, cứu bà con ơi cứu tôi, nó đè lên tôi chết mất tôi bà con ơi, cứu ai? Bà con ơi cứu. Nó đè tôi này tôi chết rồi. Bà con ơi cứu. Ôi dồi ôi, thằng gà nó ngồi bụng nó dặn mà. Mà con ơi, ơi mà béo cứu mẹ béo ơi. Đau mắt rồi lại hấp mèo mèo. Hấp nước rửa đất rồi mà chưa lấy sờ bông bọt quá nữa. Sao lấy sờ bông bột rửa đít? Ừ. Lấy sờ bông bột rửa đít mà con ơi. Thôi thì phải nói chứ. Bà con ơi, bà Sương lấy sờ bông bột rửa đít à. Bà nói em thả tụi em đem ra sữa tắm xuống cho. Không, sữa tắm còn 2 thùng nữa. Lấy lên rửa cho em đi. Lấy xà bông bột rửa đít ai mà làm ăn thế? Hỏi vậy là tôi lấy xà bông bột rửa áo rửa đít thì chết rồi. Tình hình nguy cơ rồi nha. Xem lại rồi. Mẹ mày, mày ngồi mụn tao mà dặn hết là chạy bố ra đi nha. Ra, ngồi nước bụng này dặn thì thôi chết rồi. Đấy nha. Hai em qua nha. Hả? Cười ha ha, không cười. Cười ha ha. Cười cười như tụi mình. Em qua nha, mở tiện nha. Mà thằng Chí Mèo nó nằm lên mặt tao còn nói chuyện gì nữa. Chí Mèo. Để thử nó chừng nào tao uống thuốc rồi, nó xuống chừng nào tao uống thuốc đi. Ai ô, dê. Ô dê. Ô dê là. Ô dê. Ôi, mày dê em được. Đập đấm điện thoại đó chuyện gì ạ? Sữa mà mẹ sữa rửa tắm rửa con, lấy xà bông bột rửa đít thì nói chuyện gì đấy? Làm ăn sống nhát. Còn 2 thùng sữa tắm nữa quên. Mẹ Hương em mua rồi nước rửa đít, mẹ Hương không mua, mẹ Hương chưa lấy xe bông bột rồi giặt. Sạch là... Thôi trong nhà dạy cái thằng bà nó ngồi lên bụng không dậy nổi. Nó thì làm tóc, nó tóc là mặt dạy chúng mày. Thôi béo làm tóc nữa. Hả? Cái gì? Cái gì? Dụm nó luôn nè, ngồi vô đây. Đâu. Đây. Trời ơi, đừng có khóc. Lấy khăn ra lượm đơn hả? Lấy khăn ra lượm đơn hai đứa. Bạn không có gì mà khóc. Re nào. Đẹp trai quá. Cười nè. Chưa chồng chưa con bà con ơi, còn Jin ơi chưa chồng đó. Sao khóc? Kiểm tra em coi em như thế nào mà em lại khóc. Em bú. Trời ơi, nó chỉ mặt tôi đó. Trời sao em khóc? Cười. Em đâu có ai gì á, em bú nhiều em cũng ói. Ôi giời. Chơi của chúng mày em cũng ói làm sao em không. Thôi cứ giằng tóc của tao hoài à. Ra cho em chết rồi. Mày vớ vẩn. Cười cái gì mà cười. Cứ giằng tóc của tao miễn rồi. Chết cha rồi. Tóc nữa nè, sốt nữa nè. Ai? Ông hỏi nè. Đó, hai em nói như em này nè. Rồi, uống thuốc một nốt nhạc là khỏi hết. Ừ, uống thuốc hạ sốt 1 nốt nhạc rồi em chữa. Tôi là bác sĩ mà cứ không hỏi tôi cứ đi hỏi ai. Bác sĩ đây, bác sĩ Hoa Súng đây. Hỏi không hỏi cứ hỏi ai đấy. Bác sĩ Hoa Súng thiếu gì súng. Đúng không? Bác sĩ Hoa Súng này. Đúng không? Bác sĩ Hoa Súng này. Ông này ông đẹp trai ghê cả nhà. Ông ngọt ngào đó. Cả nhà ơi, xem thằng đen nó ngọt ngào lắm này. Mặt nó rất ngọt ngào. Đen ơi, sao nhìn con ngọt ngào thế hả Đen? Béo ơi. Béo chỉ được lắm thịt thôi, chả ngọt ngào. Nó bú được thôi, nó bú. Em Còi ơi. Còi ơi, em Còi xé hết tấm gao của mẹ rách rồi. Sao đầu gà làm gì em Còi đấy? Đây, ra đây, ra đây, ra đây. Ra đây quan thử, ra đây, ra đây, ra đây, ra đây. Ra đây, ra đây, đúng xếp hàng vào. Bó tay, bó tay. Người đồng gì ra mắt mẹ rồi đấy hả?